pause here for a second and to say that that's good news if you are willing to work hard, which I know you are. Tôi vừa mới chia sẻ cho các bạn có thể là một cái tin vui nếu như các bạn tiếp tục làm việc cẩn mẫn. It's good news if you're willing to collaborate and work with other people and build teams and networks. Đó sẽ là tin vui nếu các bạn biết phối hợp, hợp tác với nhau, cùng nhau tạo lên một cái network, tạo nên một đội nhóm. So let me just, because there's three things I'm going to share with you here. Vâng, có 3 điều mà tối nay tôi sẽ chia sẻ với các bạn. Again, 3 things I'm going to share with you here. So, 3 điều. Your priorities. Ưu tiên hàng đầu. Okay. They talked about today your number one skill. Vâng, mà ngày hôm nay các bạn đã được nghe chúng tôi chia sẻ, đó là kỹ năng số 1. Is your ability to, đó là khả năng. Is your ability to sell. Okay. Vâng, có khả năng bán hàng hay khả năng tạo thu nhập. That's why what Sarah was talking about today is so critically important. Đó là lý do tại sao mà những điều chị Sarah chia sẻ chiều hôm nay rất quan trọng. Employees, most of them don't know how to sell. Vâng, người đi làm công ăn lương hầu hết chẳng biết bán hàng. Self-employed people should know how to sell, otherwise they have no business. Vâng, còn người chủ O2 của Kim Tứ Đồ tốt nhất là nên biết bán hàng, vì nếu không bán hàng thì đóng cửa doanh nghiệp. But if that's your number one skill, your number one asset, go ahead. Và nếu đó là kỹ năng số 1 thì tiếp theo tài sản số 1. Particularly in a time of crisis, cụ thể là trong lúc khủng hoảng, is your team. Đó là team của bạn. Okay, it's your team. Number one skill to sell, number one asset is your team. Nhớ nha, kỹ năng số 1 là kỹ năng bán hàng, tài sản số 1 là team. Vietnam knows very, very well that when you've been threatened by outside countries and outside forces, you've always come together as a great national team and you've defeated all enemies. Vâng, và Việt Nam đã chứng minh được rằng là khi mà chúng ta bị áp lực từ các đối phương ở bên ngoài, thì thay vì sợ hãi, người Việt Nam rất đoàn kết trở thành một dân tộc hùng cường, đã chứng minh là đánh đuổi mọi quân thù trong lịch sử. And right now, the biggest enemy is not an outside force. It's not even the pandemic. The biggest enemy is ignorance. Vâng, và cái kẻ thù lớn nhất bây giờ không phải là những người ở bên ngoài. Kẻ thù lớn nhất bây giờ không phải là khủng hoảng kinh tế toàn cầu, mà kẻ thù lớn nhất bây giờ chính là sự thờ ơ. And if you're going to metamorphosize, you've got to come out of the old thinking that you learned most of your lives in school. Và nếu như các bạn không biến hình để lột xác, tháo bỏ đi tất cả những kỹ năng cũ rích mà chúng mình đã được học dưới ghế nhà trường. And that's why the third skill is you must, the most important thing is to be able to educate. Vâng, chính vì vậy mà cái kỹ năng rất quan trọng đó là bạn cần phải có kỹ năng giáo dục. Educate your team. Giáo dục hay là dạy cho đội nhóm. Educate yourself on business skills for entrepreneurs, which is what we're doing today. Vâng, dạy cho chính bản thân của mình kỹ năng kinh doanh thời khủng hoảng là cái mà chúng ta đang trang bị ngày hôm nay. And most important, which is what Ms. Tui was talking about earlier, is to educate that little voice in your head. Vâng, và cái quan trọng đó là bạn hãy biết cách để mà bạn giáo dục cái giọng nói nhỏ trong đầu của bạn. For example, recession, depression, inflation. These are the question, are these economic terms or are these psychological terms? Vâng, đó là 3 khái niệm mà chúng ta cần phải hiểu ạ. Khái niệm giảm phát, khái niệm lạm phát và khái niệm biến động. Liệu đó có phải là những thuật ngữ kinh tế không? Which one are they? Type it in the chat box. Gõ vào ô cửa sổ chat, thuật ngữ nào bạn cho rằng đó là thuật ngữ kinh tế, lạm phát, giảm phát và biến động. What are they saying?
Vâng ạ, các bạn hãy gõ vào ô cửa sổ chat nếu các bạn nghĩ rằng khái niệm lạm phát là khái niệm kinh tế thì ghi chờ tiếng Việt hả? Ok, ghi chữ y ngắn là lạm phát. Còn nếu các bạn nghĩ là giảm phát thì các bạn ghi chữ D. Còn nếu như các bạn nghĩ là tiếng động thì các bạn ghi chữ B phở để thầy có thể nhìn vào cửa sổ chat ạ. So E stand for inflation, D stand for recession, and P stand for recession. Yeah, but my question was, are those psychological terms or are they economic terms? Vâng, và câu hỏi của tôi đó là cái từ nào, cái cụm từ nào là cụm từ tâm lý và cụm từ nào là cụm từ kinh tế? Hãy gõ. Type it in the chat box. Which one are they, economic or psychological? Vâng, các bạn hãy gõ là economics. They are both. Vâng, họ đều là khái niệm về tâm lý học và về kinh tế nghe. They are both. The depression, a recession and a depression starts in your brain. Vâng, là bởi vì lạm phát hay giảm phát hay là biến động đều diễn ra đầu tiên từ trong tâm trí, từ trong cái đầu óc của bạn. It starts in your brain. This is your, I don't know if they showed this to you, but this is your brain. This Vâng, is, các bạn nhìn lên màn hình ạ, đây là cái não của mình ạ. This is the conscious part of your brain that Ms. Tui is talking about. Vâng, mà chúng ta đã được nghe chị Thủy chia sẻ, phần trên là phần ý thức đấy ạ. This is the subconscious part of your brain that she was talking about. Vâng, và phần dưới là phần tiềm thức ạ. It's in here is all the programming, all the old advice, all the conditioning that you have in your head that you've stored your entire life. Vâng, và trong cái vùng tiềm thức này nó lưu trữ tất cả những cái chương trình, nó lưu trữ tất cả những cái lời khuyên, nó lưu trữ tất cả những ký ức, tất cả những gì chúng ta được dán nhãn, tất cả những gì chúng ta được gài đặt, nó lưu trữ ở đây trong suốt cuộc đời của chúng ta. We are living in unprecedented critical times. Vâng, và chúng ta đang sống trong một thời gian mà chưa từng được dự đoán trước trong lịch sử loài người. The next 4 to 6 months could make a gigantic difference in whether you have financial freedom or whether you have no income at all. Vâng, và thời gian từ 4 đến 6 tháng sắp tới sẽ là cột mốc quan trọng thứ hai để quyết định bạn trắng tay hay bạn trở thành một người tự do tài chính. And all this conditioning in here, if you do what school told you to do, you will lose. Và tất cả những cái thứ mà nó được lưu trữ ở trong vùng tiềm thức, cái thứ mà chúng mình đã bị gài đặt từ hồi chúng mình học ở trên ghế nhà trường, mà chúng mình làm theo những cái thứ mà chúng mình được dạy bảo như vậy thì chúng mình trở thành những người thua cuộc. But if you learn business skills, the right business skills from entrepreneurs, you will win. Nhưng nếu bạn học được bộ kỹ năng mới dành cho doanh nhân thì bạn sẽ trở thành người chiến thắng. And if you teach your team some of those skills, you will win. Và nếu bạn dạy những kỹ năng này cho đội nhóm của bạn, bạn sẽ chiến thắng. But what comes up inside of the subconscious is this little thing we call your little voice. Vâng, và trong tiềm thức này nó có một cái nhân tố thường xuyên nổi lên, nhân tố chúng ta gọi là tiếng nói nhỏ. Everybody know the little voice in your head that I'm talking about? Các bạn có biết cái tiếng nói nhỏ trong đầu mà tôi đang nói không? Yeah, it's the one that just went, what little voice? I don't have one. That's the one I'm talking about. Cái mà đang nói cái đó là cái gì vậy? Tôi không có đâu. Đó là cái tiếng nói nhỏ mà tôi đang nói đó. It sounds like your parents. It sounds like your teachers. It sounds like the media. Vâng, nghe như có vẻ đó là giọng của phụ huynh mình, nghe như có vẻ đó là giọng nói của giới truyền thông, nghe như có vẻ đó là giọng nói của thầy cô mình. And one of the biggest challenges right now is that things are moving very, very fast. Vâng, và cái thách thức hiện nay đó là mọi thứ trên toàn cầu này nó đang chuyển động siêu nhanh. Because even though we got locked down, Ngay everybody, cả khi chúng ta bị phong tỏa, everybody went onto the internet. Thì tất cả mọi người đều lên internet. And so now business is moving at a higher rate of speed than it ever was before, but people think it's slowed down. It did not, it speeded up.
Vâng, trong khi mọi người thì nghĩ rằng nếu là nền kinh tế bị phong tỏa hay là chúng mình bị giãn cách xã hội thì kinh tế, kinh doanh nó sẽ di chuyển chậm, nhưng không, bởi vì tất cả mọi người đang chuyển hết business lên online. Thế nên tốc độ kinh doanh, tốc độ lan tỏa của mô hình kinh doanh nó đang phát triển rất là chóng mặt. Our team, the ladies that were training you today, and our team around the world are working harder and faster than ever before and making more money than they've ever made in their careers right now. Vâng, 4 nữ trainer của tôi tại Việt Nam ngày hôm nay gặp các bạn cũng như tất cả các trainer của chúng tôi ở trên thế giới đang làm việc cần mẫn gấp mấy lần so với trước đây để họ có thể tạo ra và kiếm được tiền rất nhiều trong thời gian ngắn vừa qua. Okay? So, what I'm saying is when I started with the word metamorphosis, Cho nên khi mà lúc đầu tôi bắt đầu chương trình này, tôi nói về một cái từ gọi là biến hình. I'm asking you as entrepreneurs, because I'm assuming you're an entrepreneur, to challenge the thoughts that got us into this entire mess. Vâng, và tôi muốn đặt ra câu hỏi cho các bạn, những người doanh nhân đang có mặt ở đây, bởi vì tôi hy vọng rằng tất cả những người có mặt ở đây đều là doanh nhân nhé, bởi vì chương trình này dành cho doanh nhân ạ. So my question, my original question was, is the word depression, which is what economically we're going into, is that an economic term or is that a psychological term? Chính vì vậy mà tôi vừa mới đặt ra cho các bạn câu hỏi thuật ngữ giảm phát đó là một thuật ngữ về tâm lý hay là thuật ngữ về kinh tế ạ? It's both. Nhà tất cả đều là hai nha. And if you look at economic cycles, cho nên nếu như bạn nhìn đây về chu kỳ kinh tế, we've been in one of the largest boom bull markets in the history of humanity. Vâng, trong lịch sử con người thì hiện nay chúng ta đang rơi vào giai đoạn bùng phát rất là lớn chưa từng có. And every 90 to 100 years, it drops. Vâng, và 9.000 năm qua trước đây như thế nào, bây giờ nó sẽ bắt đầu chứng minh cho các bạn thấy là nó sẽ rớt xuống. And we are right there. Và bây giờ mình đang chuẩn bị ở trên đà tụt dốc. Các bạn nhìn lên trên màn hình nhé. And for some people, and so depression, which is what this is, okay? Vâng, và cái khái niệm về nền kinh tế trầm lắng. It does not, and listen to me closely, this may be the most important thing I tell you today. Hãy nghe kỹ nha, bởi vì điều tôi chuẩn bị nói có thể là thông điệp quan trọng nhất trong buổi tối ngày hôm nay. Depression does not mean the end of the world. Vâng, nền kinh tế trầm lắng không nghĩa là đó là con đường cụt cuối cùng của thế giới đâu. Depression means end of game or end of the cycle. Mà đó là khái niệm kết thúc game, hết chu kỳ. In 1929, in the 1920s, we were in a boom market all around the world. Vâng, vào năm 1920 thì nền kinh tế toàn cầu rơi vào giai đoạn bùng phát. In 1929, when it all crashed and went into a depression, và khi khủng hoảng rơi vào giai đoạn trầm lắng, a lot of people were hurt. Rất nhiều người đã bị tổn thương. But there's always a new cycle that emerges. Nhưng đồng nghĩa với việc đó chính là thời khắc để chúng ta bắt đầu một chu kỳ mới. Always. Luôn luôn. It's a new game. Sẽ bắt đầu một game mới. So the question is, if you can either ride this thing down, or you can start onto the cycle here. Cho nên câu hỏi tôi đặt ra cho bạn là ở cái điểm X á, bạn có hai lựa chọn, một là trượt dài trong nền kinh tế trầm cảm, hay là bạn bắt đầu tự tạo ra một game mới, bắt đầu một chu kỳ mới cho doanh nghiệp của mình. Employees cannot do that. Những người đi làm công ăn lương không thể làm được điều này đâu. Only entrepreneurs can do that. Chỉ doanh nhân chúng mình mới có khả năng tạo cuộc chơi mới. Because in Vietnam, just like in America, just like in Thailand, just like in Europe, just like in South Africa, small businesses are the engine. Vâng, ở Việt Nam cũng như là ở Mỹ, ở Thái Lan hay là ở Brazil hay là ở châu Âu thì
Đối với lại các mô hình doanh nghiệp thì những doanh nghiệp nhỏ đang được gọi là cỗ máy thần kỳ để lội ngược dòng nền kinh tế. So the first wave of this thing is a pandemic. Vâng, cho nên cái đợt sóng đầu tiên sẽ là đợt sóng tàn phá. COVID-19. COVID-19. Okay. The next thing that happens is small business, small medium enterprises are going to get hammered. Vâng, và đợt sóng thứ hai sẽ là đợt sóng càn quét tiêu diệt những công ty, những doanh nghiệp vừa và nhỏ. Because all of a lot of the money that's being printed and the bailouts that the governments are creating are to support big businesses, not small businesses. Là bởi vì các gói cứu trợ của chính phủ, các lượng tiền đang được in nhiều ra trong lưu thông chỉ để support, chỉ để hỗ trợ cho những doanh nghiệp lớn mà thôi. Okay? So what it's going to require then, it's going to require that if you're going to jump, all right, give me another color. If you're going to jump onto this curve here. Cho nên các bạn hãy nhìn lên trên màn hình nhá, là chúng mình buộc phải nhảy lên một cái vòng cung của một chu kỳ mới ngay từ bây giờ. Then you have got to learn the skills. Để làm được điều đấy thì bạn phải học kỹ năng bán hàng. You have to put together your team. Bạn cần phải xây dựng đội nhóm. And you have to re-educate yourself. Và bạn sẽ phải làm mới lại kiến thức của mình. You got to work as Miss Tui was talking about, you got to work on your psychology, your conscious and unconscious mind. Vâng, và như chị Thủy có chia sẻ, bạn cần phải nghiêm túc học hành để quản lý lại, để làm thanh tẩy lại cái vùng tiềm thức của mình, cộng với lại ý thức tốt hơn về những gì đang xảy ra. You need to have learn business skills from real entrepreneurs that know what they're talking about. Bạn cần phải học kỹ năng kinh doanh từ những người chủ doanh nghiệp thực sự, những người mà người ta biết nên dạy cái gì mà doanh nhân đang cần. Which, by the way, is why, Teresa and Sarah and Catherine and Miss Tui have been talking to me, and that's why we're going to work with we may be working with a few of you, a handful of people that want to learn how to do this very quickly to go from here to here. Vâng, và chính vì vậy mà bốn chị em chúng tôi đã có cuộc nói chuyện với thầy tối ngày hôm qua. Liệu thầy có thể sắp xếp thời gian để có thể tận tâm cầm tay chỉ việc hỗ trợ cho những doanh nhân nào nghiêm túc vượt sóng cùng với lại những người bên phải kim tứ đồ anh chị nào muốn vui lòng gõ vào ô cửa sổ chat yes ạ. To be personally mentored by myself and with other information from Richdads advisors. Vâng, và Blair Singer sẽ là người coaching trực tiếp cho những chủ doanh nghiệp này với sự hỗ trợ thêm bởi những người cố vấn của cha giàu. Anh chị nào muốn là những người đầu tiên tại Việt Nam, chưa bao giờ Blair làm điều này chính đích thân Blair, chứ không phải tôi, không phải Sarah, không phải chị Thủy và Nhàn, mà đích thân Blair trực tiếp hãy gõ yes vào ô cửa sổ chat nếu bạn muốn đích thân thầy cầm tay chỉ việc cho bạn trong vòng 4 đến 6 tháng sắp tới Rất tốt So I'll talk about that a little later. Okay? Nếu các anh chị quan tâm thì hết chương trình thầy sẽ nói sâu hơn đối với But this right here is depression. Nhưng mà các bạn hãy nhìn ở cái điểm cuối cùng của cái chu kỳ kinh tế mà chúng ta đang đối diện, nó gọi là cái điểm trầm cảm, là điểm rơi cuối cùng. It's inflationary. Là nơi mà tình trạng lạm phát sẽ xảy ra. Probably, I don't know. I don't forecast the future. Vâng, tôi không phải là nhà tiên tri dự đoán về tương lai. I don't know what the stock market's going to do, and I don't know what property values are going to do, but I can see what's happening. Vâng, tôi không biết được rằng là liệu nền kinh tế sẽ phải thay đổi như thế nào, bởi vì tôi không phải là nhà dự đoán về tương lai, nhưng tôi có khả năng nhìn thấy chuyện gì sắp xảy ra. But the point I want to make here is depression is not the end of the world. It's just the end of the cycle. It's the end of the game. Vâng, nhưng mà điều tôi muốn nói cho bạn biết đó là khái niệm trầm cảm không phải là kết thúc cuộc đời của chúng mình, là ngày tận thế đâu, mà nó chỉ kết thúc một cái game cũ chuẩn bị cho một cái game mới. So let me ask you, how many of you have ever felt depressed about something? Or maybe depressed during COVID-19?
Vâng, bao nhiêu người trong số các bạn đã rơi vào tình trạng trầm cảm vì một điều gì đấy, hay thậm chí trầm cảm vì Covid-19? Của đồng giơ tay. Maybe you felt that it's too big. It's I don't know enough. I'm confused. I'm not sure what to do. Hoặc là có thể đối với bạn là bạn cảm thấy là quá ngợp bởi vì nó lớn quá, bạn không biết làm sao để bạn có thể đương đầu với, bạn cảm thấy là bạn chưa đủ giỏi, bạn cảm thấy hoang mang ạ. I have. We all have. Tôi có tình trạng đấy, và tất cả chúng mình đều rơi vào tình trạng trầm cảm như thế. That's normal. Bình thường. But how you respond to it is what's different. Vâng, nhưng cái cách mà bạn phản ứng khi bị trầm cảm nó sẽ khác nhau. Just like we said, is if depression is signaling the end of the game, that means you need to start a new game for you. Vâng, bạn phải hiểu nền kinh tế trầm lắng chính là tín hiệu cho bạn biết game cũ chuẩn bị hạ màn và bạn phải khởi động một cái game mới, chính bạn không ai khác. We're going through a health crisis. Vâng, chúng ta đã rơi vào cái tình trạng khủng hoảng như là địa ngục vậy đó. If you were staying up very late and eating bad food, you need to change that game and start a new game of being healthy. Vâng, và chúng ta đang rơi vào cái giai đoạn khủng hoảng về sức khỏe tồi tệ nhất trong lịch sử. Cho nên nếu như bạn tiếp tục ăn uống không có điều độ, ăn uống một cách béo phì, thì đó là dấu hiệu cho bạn thấy bạn hãy kết thúc cái game kiểu đó đi và hãy bắt đầu một cái game mới, ăn uống điều độ, sống khỏe và lành mạnh. Otherwise, some of you could die. Chứ nếu không, một trong số các bạn sẽ phải từ bỏ cuộc đời này. If you are being good, doing as you're told, and waiting for the government to take care of you, that game is over. You need to change the game. Còn nếu như các bạn được ai đó bảo rằng cứ ở yên trong nhà sẽ có chính phủ lo, chuẩn bị đi hết đời rồi đấy, nếu không đổi sang một game mới. I am sure that the Vietnamese government wants you to be a successful entrepreneur because it's going to help the economy. They want you to do that. Vâng, tôi đảm bảo với bạn rằng chính phủ Việt Nam muốn bạn trở thành những doanh nhân thành công, muốn trở thành doanh nhân thành đạt, bởi vì họ muốn bạn làm điều đó để cùng với họ cứu vãn nền kinh tế. Even if your team is a small team of 3 or 4 people. Ngay cả khi đội nhóm của bạn chỉ là một đội nhóm nhỏ 3-4 người thôi. Depression means end of cycle, end of game. Nhớ nha, trầm cảm nghĩa là hết chu kỳ, hết game cũ. End of game. So that's not just with our health, that's with our finances, that's with our behaviors, and that's with our businesses. Và cái khủng hoảng này không chỉ xảy ra với sức khỏe của chúng mình mà còn xảy ra với kinh doanh, xảy ra với doanh nghiệp, xảy ra với kinh tế của chúng ta. This is making sense. Nếu như các bạn cảm thấy điều đó, những điều mà thầy đang nói hợp lý thì vui lòng gõ yes vào cơ sở chat ạ. Give me a thumbs up if it's making sense. Ok, thầy đổi, hãy giơ tay lên nếu như bạn cảm thấy điều đó hợp lý. Okay. So like I said, if you want to predict the future, all I'm saying is, this is starting off as a health crisis. It's now going to be a small business crisis. Vâng, và nếu như mà các bạn muốn biết dự đoán về nền kinh tế toàn cầu sẽ diễn ra như thế nào thì tôi tóm lại nói cho bạn biết. Đợt sóng đầu tiên Covid-19 sẽ tập trung vào sức khỏe con người. Đợt sóng thứ hai nó sẽ càn quét các doanh nghiệp vừa và nhỏ. And what it's going to take for you is it's going to take for all of us, myself